Xin chào tất cả các bạn, mình là nhà thiết kế Trung Thanh Phong, là người sáng lập của thương hiệu thời trang Melman's Wear. Ngày mùa đầu tiên, Trung Thanh Phong đã tham gia vào tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam, Vietnam International Fashion Week với bộ sưu tập là Cat in City. Khi đó thì Phong đã tham gia với một bộ sưu tập dành cho nữ. Đó cũng là một cái dấu ấn rất là mạnh và một trong những cái bước ngoặt cũng như là sự bùng nổ trong thời trang của Trung Thanh Phong. Và nó là một trong những bước đệm mà giúp Phong có được những cái cú hat trick ở phía sau đó với rất là nhiều bộ sưu tập cũng như là những show diễn cá nhân riêng của mình. Với lần trở lại lần này thì Phong lại mang đến một cái luồng gió mới bởi một thương hiệu rất là mới, đó là Melman's Wear, mẫu thiết kế dành riêng cho các bạn nam. Với những cái dấu ấn cá nhân thì Phong sẽ mang đến một cái bộ sưu tập mà cái tiêu chí Phong muốn đặt ra, đó là mọi người khi xem show sẽ mong muốn mình sẽ sở hữu những món trang phục đó và những cái mẫu thiết kế đó. Sưu tập của Trung Thanh Phong lần này là Mr. Male, tức là những chàng mèo cá tính. Bộ sưu tập thì với gam màu chủ đạo là màu trắng, màu đen. Nhưng mà cái quan trọng nhất ở trong bộ sưu tập lần này đó là cái họa tiết. Và đặc biệt là Phong mang đến một cái trào lưu, đó là trang phục unisex. Hiện tại thì bộ sưu tập Mr. Male của thương hiệu Melman's Wear là đã hoàn thành được gần 80% rồi và đang trong những cái giai đoạn nước rút là chụp hình lookbook cũng như là ready cho show diễn. Với sự ra mắt trong ngày đầu tiên khai mạc tuần lễ thời trang Việt Nam International Fashion Week vào ngày 25 tháng 4 lần này, thì bộ sưu tập Mr. Male của thương hiệu Melman's Wear của Trung Thanh Phong sẽ được ra mắt. Và Phong hy vọng rằng với những sự tâm huyết của mình trong tất cả những cái bộ sưu tập cũng như là những cái mẫu thiết kế thời trang, thì Phong hy vọng rằng tất cả những người yêu thích thời trang, yêu thích Trung Thanh Phong và Melman's Wear sẽ đón chờ bộ sưu tập lần này, ủng hộ cho Trung Thanh Phong và ủng hộ cho Melman's Wear. Thank you.